Bỏ đây hả? Hả? Bỏ đây. Bỏ đây hả? Rồi con chơi đi. Đây là cái máy để mà ép kem đúng không? Vô tay bỏ rất nặng vô đây con, ép ra cho mấy bạn coi. Bỏ vô. Cái này có cái gì vậy? Rồi, bỏ cái ly kem vô ha. Chưa. Bỏ kem cắt. Bỏ rất nặng vô hả? Rồi bao nhiêu đó được rồi. Xong cái mình bỏ cái này vô hả? Đúng không? Bỏ cái này nè. Rồi xong. Đem ảnh xuống. Đây, cái này dưới đây đó. Rồi dở lên đi con. Xong rồi con muốn lấy ra con kéo cái này ra nè. Đó, kéo ra. Rồi xong, là nó cắt đứt cái này luôn nè. Là lấy ra. Đó. Là ra cái ly kem vậy đó hả? Nè, dạ con nè. Có gì hết. Rồi con làm kem cây cho mấy bạn coi đi. Con làm kem cây đi. Ở đây có mấy màu hả? Cái này là màu vàng. Còn cái này là màu nâu. Mẹ con chơi màu đỏ trước. Còn cái này là màu đỏ. Mẹ con chơi màu đỏ trước mẹ. Mình biết rồi. Còn cái này là màu xanh nè. Bác màu xanh. Còn cái màu nữa. Cái này là màu trắng nè. Mẹ mở cho con này. Mẹ mở cho con rồi. Đợi mẹ. Nhiều con lấy con làm thôi. Mở vô luôn hả? Không được. Lấy gắt ha. Cầm đó đi. Nè có cái que kem này nè, để vô. Nặng quá. Để vô đâu? Nặng quá. Nè, để vô cái que kem chính giữa này nè. Cái kem ở này nè. Đó, xong rồi nặng. Không biết gì hết trơn. Cái nặng gì hết đây? Phải đâu, vô cho ba đi. Rồi. Con lấy cục khác đi nè, con lấy cục màu xanh nè. Con làm cục màu xanh nè. Đó, xong rồi. Các bạn ép hai lại nè. Đó. Làm từng cái này. Con chạy lại. Nó bắt trước kìa. Trời ơi, bà ép có ra hình không? Đây cái kem. Wow, có làm Phật cứu ghé. Có làm Phật cứu ghé. Đâu đưa đây mẹ coi coi. Ra hình luôn á hả? Đâu mẹ coi coi. Mẹ con cái này gỡ được. Mẹ coi. Mẹ cái này gỡ ra được. Gỡ ra được hả? Kem của con nè. Mâm đây tay. Mâm giả bộ ăn á, giả bộ ăn kem á. Ngon không? Ngon không? Cài chết với cây được. Này đất chiếc đây được. Không ăn được hả? Không ăn được. Ăn được mà. Không này chết cây được. Giờ ba lần cho đẹp. Cái khuôn với đựng kem. Cái này là cái khuôn để làm cái cây kem á. Mẹ con ba con làm bột đèn nha. Này một cây. Kêu ba gỡ cho con đi. Kiếm gì sờ băng con nữa. Kiếm ghê. Rồi. Rồi mẹ tắt video nha. Rồi. Con chơi tiếp đi.
làm bột cháo với ốc ba. Ừ. Ăn giả bộ thôi. Ngon không con? Ngon không?